Xin chào các bạn đang đón xem video của Lê Đô Thị. Trước tình hình dân số gia tăng nhanh chóng, mà quỹ đất thì không thể tăng thêm, giá bất động sản ngày càng trở nên đắt đỏ hơn. Ấy vậy nhưng trên khắp đất nước Việt Nam chúng ta có rất nhiều dự án khu đô thị đã xây dựng xong hạ tầng cơ bản. Hàng vài trăm căn biệt thự đã xây lên, nhưng vẫn bỏ hoang ở đó. Suốt nhiều năm qua không có người ở, hoặc có thì chỉ rất ít người. Đó là thực trạng chung ở rất nhiều thành phố lớn, đặc biệt là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Nguyên nhân thì có rất nhiều, nhưng nguyên nhân chính dẫn đến hiện trạng này có lẽ là do hạ tầng khu vực chưa đủ hấp dẫn, giá nhà đất cao hơn thực tế, bong bóng bất động sản bị vỡ. Dù là nguyên nhân gì thì việc những khu đô thị này bỏ hoang ở đó gây lãng phí và mất mỹ quan là không cần bàn cãi, đúng không các bạn? Trong video ngày hôm nay, mời các bạn cùng chúng tôi đến với top những khu đô thị bỏ hoang lớn nhất Việt Nam để xem đó là những khu đô thị nào, quy mô ra sao. Nhưng trước khi đến với nội dung chính của video, các bạn đừng quên đăng ký kênh đồng hành cùng chúng tôi trên mỗi hành trình. Cái tên đầu tiên chúng ta sẽ nhắc đến ngày hôm nay, khu đô thị Lideco với diện tích 38,32 ha. Nằm trên đường 32, thị trấn Trạm Trồi, Lideco là một trong những dự án lớn nhất ở huyện Hoài Đức. Dự án do Công ty Cổ phần Phát triển Đô thị Từ Liêm làm chủ đầu tư, có quy mô 38,23 ha, với tổng mức đầu tư là 781 tỷ đồng, gồm có 600 ngôi biệt thự thiết kế theo phong cách Tân cổ điển. Tổng thể không gian khu đô thị được chia thành hai đơn vị, nằm về hai phía của trục đường chính 31 m. Đơn vị thứ nhất nằm ở phía đông, chủ yếu bố trí các nhà biệt thự song lập, nhà liền kề và nhà liền kề có vườn, nhà ở, lô phố. Đơn vị thứ hai nằm ở phía tây, cũng gồm các loại sản phẩm như trên. Điểm nổi bật là khu Tây có hồ nước lớn với đầy đủ khu hỗn hợp thể thao, giải trí, ăn uống, thương mại, hành chính. Dự án được xây dựng từ năm 2008, dự kiến hoàn thành vào năm 2013. Đến năm 2013, thời điểm hoàn thành dự án Bắc Quốc lộ 32 theo kế hoạch, nhưng chỉ có 400 căn biệt thự tại đây được bàn giao cho khách hàng. Hiện nay có hàng trăm căn biệt thự liền kề vẫn bỏ hoang. Nhiều căn biệt thự triệu đô bỏ hoang suốt nhiều năm, rêu phủ kín tường khiến cho khu đô thị trở nên nhếch nhác. Chủ đầu tư hiện đang rao bán với giá từ 40 đến 100 triệu đồng trên 1 mét vuông tùy vị trí và diện tích căn. Và bây giờ sẽ là cái tên tiếp theo xuất hiện ngày hôm nay, khu tái định cư Bình Khánh với diện tích 38,4 ha. Dự án khu tái định cư Bình Khánh có diện tích 38,4 ha, nằm tại vị trí khá đắc địa, ngay trung tâm Thủ Thiêm, quận 2. Dự án thuộc chương trình 12.500 căn hộ phục vụ tái định cư khu đô thị mới Thủ Thiêm. Dự án được đầu tư để tái định cư tại chỗ cho các hộ dân thuộc 5 phường trung tâm của khu đô thị này. Dự án có 3 khu, gồm khu 30,2 ha Bình Khánh, có 4.216 căn hộ, khu 38,4 ha Bình Khánh, có 6.220 căn hộ, và khu 17,3 ha An Phú, Bình Khánh, có 1.844 căn hộ. Mặc dù đã hoàn thiện nhiều năm, nhưng đến nay phần lớn các block nhà trong khu tái định cư Bình Khánh vẫn để trống. Sau lần đấu giá đầu tiên không có người mua, đầu tháng 11 năm 2018, 3.790 căn hộ thuộc khu tái định cư này tiếp tục được đề nghị đem ra đấu giá lần 2. Nguyên nhân bị bỏ hoang cũng bởi khu tái định cư này thực tế chưa giải quyết được các vấn đề an sinh xã hội cơ bản, chưa đảm bảo được sinh kế cho người dân, đặc biệt là những cư dân phải chuyển đổi nghề nghiệp khi giải tỏa. Một nguyên nhân khác khiến cho hàng ngàn căn hộ bị bỏ hoang là bởi giá nhà ở khu tái định cư cao hơn so với giá trị bồi thường tại nơi ở cũ, khiến cho người dân không thể có khả năng chi trả. Ở thời điểm xây dựng, khu tái định cư Bình Khánh được thành phố yêu cầu phải trở thành dự án kiểu mẫu, đáp ứng mọi tiêu chuẩn về một nơi ở mới khang trang, hiện đại cho người dân.
kể từ đó nhân rộng cho các dự án tái định cư tiếp theo. Tuy nhiên hiện nay, nhiều block chung cư đã hoàn thành nhưng hầu như rất vắng người dọn đến sinh sống. Khu đô thị gần như bỏ hoang. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với khu đô thị Vườn Cam với diện tích 46,1 ha. Khu biệt thự Vườn Cam Orange Garden nằm trên địa bàn xã Vân Canh, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội, có tổng diện tích quy hoạch là 46,18 ha. Đây là dự án được Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tây, nay là Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao cho công ty cổ phần Villapol làm chủ đầu tư và thực hiện dự án theo một quyết định được ban hành từ tháng 12 năm 2007. Thời hạn hoàn thành là ngày 31 tháng 12 năm 2013. Tuy nhiên đến nay, công trình này vẫn đang trong quá trình xây dựng, chưa thể đưa vào sử dụng vì chậm tiến độ. Dự án có tổng vốn đầu tư khoảng 3.000 tỷ đồng, hiện được quây tôn kín. Khu biệt thự Vườn Cam có quy mô dân số khoảng 7.000 người, được thiết kế xây dựng gồm có 162 lô biệt thự song lập, 260 lô biệt thự đơn lập tiêu chuẩn, 174 lô biệt thự đơn lập cao cấp, 25 lô biệt thự nhà vườn cao cấp. Mỗi lô có diện tích từ 200 đến 800 m². Đây là một trong số ít các khu đô thị ở Hà Nội chỉ xây dựng biệt thự cao cấp, không có shop house, chung cư hay nhà liền kề. Sau khi hoàn thiện, nơi đây sẽ có hệ thống hạ tầng xã hội như nhà trẻ mẫu giáo, trường học cấp 1, 2, 3, khu phức hợp thể thao vui chơi giải trí và 3 hectare dành cho công viên cây xanh, hồ điều hòa. Chủ đầu tư đã thi công được một số hạng mục của dự án. Tuy nhiên, nhiều năm qua, nơi đây không có bóng người qua lại, cỏ mọc vượt qua cả những hàng rào chắn xung quanh dự án. Những năm gần đây, thông tin Hoài Đức lên quận đã làm cho mức giá của khu đô thị này thay đổi chóng mặt. Bên cạnh đó, trong những năm gần đây, việc triển khai xây dựng hạ tầng mạnh mẽ ở khu vực này như đường vành đai 3,5 kết nối với Bắc Từ Liêm, Nam Từ Liêm, Hoài Đức, Hà Đông, Thanh Trì và dự án nối đường Trần Hữu Dực với Phạm Hùng khiến việc kết nối khu đô thị này với vùng trung tâm được rút ngắn thời gian. Tuy nhiên, mặc dù được hưởng lợi từ hạ tầng và có mức giá tăng cao, nhưng khu đô thị này vẫn la liệt biệt thự, nhà liền kề bỏ hoang không người ở, rêu mốc mọc xung quanh. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với khu đô thị Mê Linh Center với diện tích 55,4 ha. Từng được kỳ vọng là khu đô thị hiện đại bậc nhất thủ đô, nhưng sau gần 15 năm triển khai, khu đô thị Quang Minh, huyện Mê Linh, Hà Nội trở thành nơi bỏ hoang vắng vẻ. Khu đô thị Mê Linh Center do Tổng công ty Đầu tư Phát triển Nhà và Đô thị Hút làm chủ đầu tư với quy mô khoảng 55,4 ha. Các sản phẩm của khu đô thị này gồm có biệt thự nhà vườn, nhà song lập, đơn lập, chung cư và nhà ở xã hội. Hiện chỉ có khu nhà ở xã hội của dự án đã hoàn thiện và đưa vào sử dụng. Còn lại, phần lớn diện tích vẫn đang thi công dang dở. Do đất chiếu nhiều năm không được triển khai, nên cây cỏ mọc tùm bao quanh. Với việc có nhiều dự án bị treo nhiều năm, huyện Mê Linh, Hà Nội là một trong những địa phương của thủ đô có nguồn lực đất đai bị đánh giá là lãng phí nhiều nhất. Tiếp theo là loạt biệt thự Triệu Đô ngủ quên trong khu đô thị Đông Tăng Long, có diện tích 160 ha. Dự án này từng được kỳ vọng là khu đô thị kiểu mẫu, hiện đại, nhưng nhiều năm qua vẫn trong cảnh điều hưu, hàng loạt biệt thự bỏ hoang, xuống cấp. Dự án khu đô thị Đông Tăng Long nằm cạnh đường Nguyễn Duy Trinh, cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh khoảng 20 km, được khởi công xây dựng từ năm 2005 do Tổng công ty Đầu tư Phát triển Nhà và Đô thị Hút làm chủ đầu tư. Khu đô thị được giới thiệu nằm gần cao tốc thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây, đường vành đai 2, bên quy hoạch đường vành đai 3 và nhiều liên kết vùng thuận lợi khác.
Dự án được quy hoạch có quy mô gần 160 ha, với nhiều phân khu có chức năng khác nhau như khu căn hộ phức hợp, chung cư, trung tâm thương mại, trường học, bệnh viện, vui chơi, thể thao, được kỳ vọng sẽ là một khu đô thị hiện đại ở khu vực phía đông thành phố. Hiện tại, một số phân khu nhà phố, biệt thự đã hoàn thiện và bàn giao. Dự án đang có mức giá từ 65 đến 70 triệu đồng trên 1 mét vuông đối với đất nền và dao động từ 8 đến 18 tỷ đồng trở lên đối với nhà phố, 20 đến 40 tỷ đồng trên một căn biệt thự tùy vào vị trí và diện tích. Dù vậy, những căn nhà đã hoàn thiện và bàn giao thực tế lại rất ít cư dân về sinh sống. Nhiều căn biệt thự do không có người ở và bỏ trống nhiều năm đã khiến cho nhiều hạng mục xuống cấp, cỏ mọc tùm. Trong quy hoạch, dự án có hồ nước rộng 7 ha đã hình thành. Bên trong sẽ có bến neo đậu cho du thuyền. Tuy nhiên, nhiều hạng mục cảnh quan vẫn chưa hoàn thiện. Tuyến đường chính được xây dựng hệ thống chiếu sáng, cây xanh, vỉa hè, chạy dài giữa những lô đất mọc cỏ tùm, hoang vắng. Nhiều hạng mục cơ sở hạ tầng, công trình chung, kiến trúc cảnh quan hiện vẫn chưa được tiếp tục triển khai. Và bây giờ là khu đô thị rừng nội với diện tích 197,3 ha. Dù đã triển khai 15 năm, song hàng trăm căn biệt thự tại khu đô thị rừng nội Hà Nội vẫn đang không có người đến ở. Mỗi căn vẫn đang được rao bán hàng chục tỷ đồng. Dự án được xây dựng trên khu đất có diện tích 197,3 ha với quy mô 4 phân khu là khu đô thị rừng nội 1, 2, 3, 4, phân khu ABCD. Trong đó, khu biệt thự gồm có 3 khu An Khang, An Phú, An Vượng. Quy mô biệt thự gồm có 1.116 căn biệt thự ở vị trí trung tâm khu đô thị mới rừng nội. Chủ đầu tư đã xây dựng hoàn thiện mặt ngoài và bàn giao cho khách hàng từ quý 4 năm 2018. Tuy nhiên, số lượng cư dân sinh sống trong khu đô thị này vẫn khá vắng vẻ. Đa số là các căn đều trong tình trạng cửa đóng then cài. Do đó, các hạng mục bên trong những căn biệt thự này có dấu hiệu xuống cấp, cây cỏ mọc tùm. Hiện tại, các căn biệt thự có diện tích từ 100 đến 394 m2, với giá dao động trong khoảng 110 đến 150 triệu đồng trên 1 mét vuông. Trung bình mỗi căn biệt thự có giá khoảng 10 đến 50 tỷ đồng tùy vào góc và vị trí. Nhiều diện tích đất thuộc dự án đến nay vẫn bỏ hoang, chưa bắt đầu xây dựng. Hạ tầng cảnh quan đường xá và hệ thống đèn chiếu sáng đã cơ bản hoàn thành. Tiếp theo, chúng ta sẽ đến với một khu đô thị có diện tích vô cùng lớn ở huyện Hoài Đức, Hà Nội. Khu đô thị Nam An Khánh với diện tích 288,8 ha. Sau 15 năm xây dựng, khu đô thị Nam An Khánh, Hoài Đức, Hà Nội vẫn dở dang không thể hoàn thiện. Vài trăm căn biệt thự đẹp như mơ bị bỏ không, xung quanh vắng bóng người. Khu đô thị Nam An Khánh, huyện Hoài Đức, Hà Nội có quy mô 288,8 ha, có tổng mức đầu tư là 2.600 tỷ đồng. Do Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Đô thị và Khu công nghiệp Sông Đà Sudico làm chủ đầu tư, từng được quảng bá là thiên đường cuộc sống. Đến cuối năm 2008, đầu năm 2009, trước bối cảnh thị trường nhà đất Tây Hà Nội lao dốc, thị trường địa ốc đóng băng, dự án khu đô thị Nam An Khánh cũng lâm cảnh dở dang do chủ đầu tư không đủ năng lực tài chính. Năm 2014, chủ đầu tư Sudico cũng đã hợp tác với Techcom Development thuộc Techcombank và trong năm 2015 tiếp tục ký phụ lục chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho Techcom Development với giá trị chuyển nhượng tăng thêm gần 900 tỷ đồng. Tổng giá trị hợp đồng là 2.100 tỷ đồng. Sudico cũng đã chuyển nhượng quyền sử dụng khu đất HH2D với giá trị hợp đồng là 263 tỷ đồng, chuyển nhượng quyền sử dụng đất cho MB với giá trị hợp đồng 203 tỷ đồng. Trong những năm gần đây, thị trường bất động sản sốt nóng ở nhiều khu vực.
trong đó có vùng phía Tây Hà Nội. Các loại hình bất động sản liền kề, biệt thự khu vực này liên tiếp được lập mức giá cao. Trong một vài website, giá biệt thự tại Nam An Khánh được rao bán ở mức 23 đến 30 tỷ đồng tùy vào vị trí và diện tích. Đắt đỏ nhất tại đây là khu vực cạnh trục đường chính hoặc các căn có view ra hồ. Giá vẫn được đẩy lên cao dù bị bỏ hoang nhiều năm. Thực trạng cho thấy hạ tầng khu vực này chưa được hoàn thiện về hạ tầng, dịch vụ tiện ích xung quanh kém, đặc biệt là vấn đề an ninh. Những yếu tố đó đã khiến cho nhiều nhà đầu tư ái ngại khi xuống tiền. Cuối cùng là thành phố mới Bình Dương. Tọa lạc tại trung tâm của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam, thành phố mới Bình Dương là một dự án quy hoạch đô thị với mức đầu tư lên đến 10 tỷ đô la Mỹ của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương. Thành phố mới Bình Dương không phải là một địa danh hành chính, mà là tên gọi của một dự án xây dựng đô thị trong khu liên hợp công nghiệp, dịch vụ, đô thị tỉnh Bình Dương, nằm trên địa bàn các phường Phú Mỹ, Định Hòa, Phú Tân, Hòa Phú của thành phố Thủ Dầu Một và phường Hòa Lợi của thị xã Bến Cát, phường Phú Chánh của thành phố Tân Uyên. Đề án được phê duyệt quy hoạch từ năm 2009 và khởi công xây dựng từ tháng 4 năm 2010. Nơi này kỳ vọng tạo ra nơi định cư cho khoảng 125.000 người dân và 400.000 người thường xuyên đến làm việc. Dự án thành phố mới Bình Dương được quy hoạch xây dựng nhiều phân khu như khu trung tâm hành chính, khu văn phòng cho thuê, nhà hàng, khách sạn cao cấp, khu trung tâm hội nghị, triển lãm quốc tế, trường đại học, các khu vực cộng đồng như quảng trường, công viên, hồ sinh thái, trung tâm văn hóa, nhà trẻ, bệnh viện, khu trung tâm tài chính, ngân hàng, chứng khoán, khu công viên công nghệ kỹ thuật cao. Nổi bật nhất là tòa nhà trung tâm hành chính tập trung với tòa tháp đôi 21 tầng, vốn đầu tư khoảng 1.400 tỷ đồng. Năm 2014, khoảng gần 50 sở ngành, đơn vị chức năng cấp tỉnh đã được các trụ sở cũ di rời và hoạt động tập trung trong tòa tháp đôi này. Cho đến năm 2018, thành phố mới Bình Dương vẫn còn ít người. Nhiều căn nhà xây khang trang chưa có người ở. Thời điểm đó, nhiều người vẫn hoài nghi về sự thành công của thành phố mới Bình Dương trong việc thu hút dân cư về sinh sống và doanh nghiệp về hoạt động. Cho đến 4 năm trở lại đây, thành phố mới Bình Dương có đông đúc hơn, hệ thống hạ tầng giao thông, dịch vụ công cộng được đầu tư xây dựng bài bản hơn, nhưng về cơ bản là vẫn quá vắng vẻ so với quy mô xây dựng và kỳ vọng ban đầu. Trên đây, các bạn vừa cùng chúng tôi đến với top những khu đô thị bỏ hoang lớn nhất Việt Nam. Quả thật đây là những hình ảnh khiến chúng ta không khỏi tiếc nuối, vì nguồn tài nguyên đất đang bị lãng phí đúng không các bạn? Video của chúng tôi hôm nay cũng xin được kết thúc tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xây dựng kênh các bạn vui lòng bình luận bên dưới video để chúng ta cùng thảo luận. Chúng tôi luôn mong muốn nhận được những góp ý chân thành của các bạn để kênh ngày một hoàn thiện hơn, đáp ứng tốt hơn nhu cầu thông tin của khán giả. Còn bây giờ, cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.